Chào mừng các bạn đến với kênh Giáng My Channel. Hôm nay của mình thì hôm nay mình sẽ cùng nhau thực hiện phương pháp điều trị và làm sáng da. Làm sáng da từ mặt nạ chanh, mật ong, bột yến mạch. Đó là cách tẩy da chết tự nhiên tại nhà. Cho dù bạn có màu da nào thì nó cũng sẽ đẹp hơn khi chúng ta dưỡng ẩm và làm sáng làn da của mình. Tuy nhiên nếu bạn vẫn muốn làm sáng da của mình hơn một chút thì có thể các bạn thực hiện theo biện pháp này rất là có hiệu quả. Nguyên liệu mình cần chuẩn bị đó là chanh tươi. Các bạn nên sử dụng loại chanh tươi mình mua ngoài chợ hoặc trong siêu thị có bán. Trước khi sử dụng thì mình sẽ rửa sạch phần vỏ bên ngoài để loại bỏ tạp chất nhé. Tiếp theo nữa là mình sử dụng mật ong. Đối với công thức này thì mình nên sử dụng mật ong nguyên chất để đảm bảo rằng công thức của mình sẽ đạt hiệu quả tốt hơn. Trong mật ong nguyên chất thì đảm bảo rất là có nhiều tự nhiên và khoáng chất. Và phần cuối cùng mình cần chuẩn bị đó là yến mạch. Yến mạch thì các bạn có thể dễ dàng mua tại chợ hoặc siêu thị hoặc những tiệm làm đẹp đều có bán. Mình sử dụng đây khoảng một muỗng cà phê bột yến mạch như thế này là được. Đầu tiên thì mình thực hiện công thức này thì mình sẽ bổ đôi quả chanh này ra, sau đó thì sẽ loại bỏ toàn bộ hột bên trong. Như bạn đã biết thì chanh chứa một lượng lớn vitamin C và chất chống oxy hóa, do đó việc sử dụng nước cốt chanh để đắp mặt sẽ loại bỏ tế bào chết trên da, thu nhỏ lỗ chân lông, làm căng da mặt hiệu quả. Đây là cách làm mịn da mặt từ chanh được nhiều người áp dụng nhờ nó có nhiều ưu điểm. Thứ nhất là rẻ tiền, dễ kiếm, cách thực hiện đơn giản, dễ làm. Sau đó thì mình sẽ tiếp tục cho đó là yến mạch vào. Mình sẽ sử dụng một muỗng cà phê nhé. Mình cho vào như thế này. Và tiếp theo nữa đó là mình cho nguyên liệu cuối cùng đó là mật ong. Mật ong thì các bạn sẽ sử dụng một muỗng cà phê rưỡi mật ong nhé. Sau khi mình cho vào thì mình sẽ trộn đều tất cả các hỗn hợp này lên. Các bạn sử dụng công thức này thì đối với rửa mặt thì các bạn sẽ sử dụng đầu ngón tay để thực hiện các chuyển động tròn và nhẹ nhàng. Bột yến mạch sẽ làm trà sát các lớp tế bào bên ngoài da mặt, làm cho làn da mặt của mình sáng hơn và trắng hồng hơn. Nếu các bạn có làn da khô, hãy sử dụng dưa chuột thay vì chanh. Thoa hỗn hợp với một lượng bằng nhau đối với nước ép dưa chuột và mật ong lên làn da của mình trong 15 phút, sau đó rửa sạch bằng nước ấm. Nếu như công thức này thì các bạn sẽ sử dụng một tuần 2 đến 3 lần để đảm bảo rằng công thức này có hiệu quả tốt. Bạn cũng có thể thử công thức đó là sử dụng trộn 2 thìa bột yến mạch và một nhánh bột nghệ với một ít giọt nước cốt chanh vào. Tuy nhiên thì công thức này đều có tác dụng là làm trắng và sáng da, loại bỏ tế bào chết. Nhưng đối với mình thì trước khi các bạn làm thì các bạn nên tìm hiểu da mình thuộc loại da gì để làm công thức mặt nạ có hiệu quả tốt nhất. Và qua đây thì mình cũng cảm ơn các bạn đã xem video này. Chúc các bạn có một ngày mới vui vẻ. Nếu hay thì hãy like, chia sẻ video mình nhé. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.